Anh em có tin được không? Lilith vừa tung ra một con quái vật có khả năng biến pháo binh máu giấy trở thành một tanker đứng tanh cả thế giới. Nghe điêu thật sự đúng không? Tôi đọc xong bộ kỹ năng tôi còn tưởng mình hoa mắt cơ. Nhưng mà nhìn vào cái giá tiền để sở hữu hắn thì đúng là toát mồ hôi hột thật. Chính xác. Hôm nay, chúng ta sẽ mổ xẻ thần sấm vô thanh. Liệu hắn là cứu tinh cho meta pháo binh hay chỉ là một cú lửa hút máu của Lilith? Đặc biệt nhé, mọi người nên xem đến cuối video. Chúng tôi sẽ chỉ ra cái kỹ năng thức tỉnh, cái skill 5 ấy, nó bá đạo và phá game đến mức nào. Tin tôi đi, anh em không muốn bỏ lỡ bí mật đó đâu. Nhưng mà khoan đã, trước khi xem hắn làm được gì, tôi muốn hỏi thật anh em một câu này. Hỏi đi. Anh em có đang ức chế vì chơi pháo hay Katyusha mà cứ bị máy bay nó thả bom lên đầu không? Ôi, câu hỏi này thì... Nếu có, hãy comment ngay chữ cây xuống dưới đi, để tôi biết là tôi không cô đơn nào. Rồi, và để ủng hộ chúng tôi đã hiến thận, test tướng cho anh em đỡ tốn tiền ngu. Thì sao nhỉ? Thì tiếc gì một nút đăng ký và bấm chuông, đúng không nào? Đây là một sĩ quan trong quầy rượu mọi người nha. Thế nên là sắp tới chắc chỉ có các cá voi mới là thức tỉnh đầu tiên được thôi. Một anh chàng châu Á rất đẹp trai, có cái tên là Silent Thunder, thần sấm vô thanh. Thế thì đầu tiên là chúng ta sẽ đi vào luôn vào cái skill đầu tiên của anh ta. Đây là skill 1, skill chiến thuật Storm Path, có nghĩa là pháo hỏa đột kích đấy mọi người. Mọi người có thể thấy này, nó sẽ gây sát thương đơn mục tiêu đến tận 2000 và gây sát thương AoE lan cho chính mục tiêu đó và tối đa lên đến tận 3 kẻ thù trong phạm vi 2 ô lưới lên tận 600. Vâng, mọi người thấy là một lượng sát thương rất là khủng khiếp đúng không mọi người? Nó vừa gây đơn mục tiêu được 2000 này, sau theo như đây là nó gây thêm một phát nữa là 600 thành 2600 này, và tiếp theo nó gây thêm cho 3 mục tiêu nữa 600 nữa, quá kinh khủng đúng không mọi người? Thế mọi người theo mọi người thì cái lượng sát thương 600 này nó có gây tiếp thêm vào cái mục tiêu chính không mọi người? Thì mọi người hãy comment cho mình ý kiến xuống bên dưới nha. Thì tiếp theo đây thì mình sẽ làm một cái clip test thực tế xem cái kỹ hoạt động chính xác của cái skin 1 này nó là như thế nào mọi người nha. Nhưng mà nhìn chung đây là một cái sĩ quan mà có sự phối kết hợp bản nâng cấp tất cả ong trích nó tóc đỏ đúng không? Một cái lượng sát thương lan rất là ghê luôn. Và công nhận là càng ngày gọi là lạm phát chỉ số đúng không mọi người? Các sĩ quan đời sau thì bao giờ có cái lượng sát thương chỉ số cao hơn rất là nhiều so với các sĩ quan đời trước. Và sĩ quan này thì chỉ dùng cho các đơn vị pháo binh, pháo chống tăng và Katyusha thôi mọi người nhá. Lần tiếp theo là skill 2, nó có tên là công kích chuẩn xác đúng không mọi người? Đây là một skill cân bằng, nó tăng cái cường độ sát thương lên đến 20% và kháng sát thương 10%. Thì mình đánh giá cái skill 2 này thì nó cũng là một skill nó bình thường thôi, bởi vì cái mức độ mà tăng 20% cường độ sát thương thì đối với meta bây giờ thì nó cũng là nó rất là phổ biến rồi, thậm chí là nhiều sĩ quan miễn phí cũng đã đạt được cái mức tăng cường độ sát thương như thế này. Còn mà thêm cái 10% kháng sát thương thì mình nghĩ là nói chung là đây là một cái skill nó khá là bình thường. Skill này thì có thể học cho tất cả đơn vị mọi người nhé, không chỉ riêng mình pháo đâu. Nhưng mà đối với một sĩ quan quầy rượu thì skill này mình đánh giá là bình thường, không có gì nổi bật. Mọi người thấy sao? Có ổn không ạ? Vâng, skill thứ 3 có tên là Highlander Grid, có nghĩa là hậu duệ cao nguyên đúng không mọi người? Đây nó ghi này. Khi mà chiến đấu ở trên đồng thì nó sẽ giảm thời gian sử dụng kỹ năng chiến thuật, giảm đi 12,5%. Đồng thời tăng cái tỷ lệ ra đòn chí mạng đối với đòn tấn công thường cũng như là đòn sát thương bằng kỹ năng lên đến 10% nữa. Vâng, đây là một cái skill rất là mạnh và rất là hay đúng không mọi người? Vâng, giảm cái thời gian tung skill lên đến tận 12,5%. Thì tức là ngang với cả skill của thiên lý nhãn này đúng không mọi người? Và ngoài ra đây còn tăng cả chí mạng, mà tăng chí mạng đây là tăng của cả đòn đánh thường lẫn đòn skill kỹ năng luôn.
Và mọi người có thể thấy là cái xu hướng gần đây của Lilith là đang đẩy mạnh rất nhiều cái việc tung chí mạng cho đòn sát thương kỹ năng nữa mọi người. Vâng, rất là mạnh. Mình đánh giá đây là một cái skill rất là hay và rất là mạnh và rất đáng để học của cái vị tướng Silent Thunder này. Đây, mọi người có thể thấy này, nó ngang với cả cái skill đặc biệt của con Thiên Lý Nhãn, cũng là giảm thời gian tung skill đi 12,5%. Vâng, thì đối với các đơn vị nói chung, mình nghĩ là không chỉ là pháo binh mà bất cứ đơn vị nào như xe tăng hay là bộ binh, thì cái việc mà giảm đi thời gian tung skill thì luôn luôn là cần thiết. Và đây là một skill đặc biệt có thể dùng cho tất cả các đơn vị mọi người nha, không chỉ riêng pháo binh đâu. Nên là mọi người hoàn toàn có thể cân nhắc cái skill này để nâng cấp và để học skill nếu ai có điều kiện. Ngoài ra thì cái việc mà tăng cái tỷ lệ chí mạng thì mọi người không biết là mọi người có liên tưởng đến cái vị sĩ quan nào không nhỉ? Vâng, hãy comment cho mình biết với. Vâng, không để mọi người đoán lâu nữa đúng không? Thì chắc chắn rồi, đây chính là Madame rồi đó mọi người. Đã chí mạng của sĩ quan pháo thì chỉ có thể là Madame thôi. Đây, mọi người có thể thấy cái skill thứ ba của con Madame. Vâng, đây là skill 4, mình bật nhầm. Đây, skill 3 của Madame đây mọi người. Thì nó là tăng cái tỷ lệ chí mạng cho cái đòn sát thương kỹ năng lên đến tận 50%. Vâng, như vậy là 50% cộng với 10% là thành có 60% đấy mọi người. Mọi người đã mường tượng ra một cặp đôi hoàn hảo, một cặp đôi rất là mạnh trong thời gian tới đối với các đơn vị pháo binh và Katyusha rồi. Quả này mà gặp mấy con Katyusha của mấy ông bot thì đi mà bắn ngoài đồng thì cũng vỡ mồm luôn. Cộng thêm cả hiệu ứng skill 4 này nữa đúng không? Mỗi lần chí mạng này tăng cái bonus thêm 200 đam nữa. Đúng thật, quá kinh khủng luôn. Nó khuếch đại một cái lực sát thương rất là lớn, bổ trợ cho nhau. Mọi người thấy sao ạ? Liệu là anh chàng đẹp trai này đi với cả em xinh Madame có hợp không? Quá hợp luôn như vậy. Rồi tiếp theo đến skill 4 nha. Đây cũng là một cái skill đặc biệt nữa. Vâng, Vast Horizon, chân trời rộng lớn. Vâng, mọi người mới biết được cái độ bá đạo, cái độ quá nguy hiểm của anh chàng này ở đâu này. Nhá, nó tăng sát thương chi mạng lên tối đa là 50% và tăng 8% cho mỗi khoảng cách từ đơn vị tới mục tiêu. Thế cụ thể là ví dụ như kiểu mà pháo binh đi, pháo binh bắn 5 mô đúng không ạ? Thế thì 5 mô cách mục tiêu có nghĩa là tăng lên 40% nữa, có nghĩa là tăng sát thương chí mạng lên 90%. Còn với Katyusha thì tăng 32% mà thành 82%. Và như mọi người đã biết là bình thường là skill chí mạng nó sẽ đánh bằng là 150% sát thương thường đúng không ạ? Và bây giờ cộng 90% nữa thì thành là mấy? 240% mà. Ôi mẹ ơi, quá tởm luôn. Đấy không phải người đấy này. Sát thương quá kinh khủng luôn. Như thế này nó crit một phát thì chết luôn rồi mọi người. Tởm thật luôn đấy. Quả này mà Katyusha mà nộ skill mà đi chọc chó thì chắc là đúng một hit là một xe luôn. Thật, quá bá đạo. Cộng thêm cả sự bổ trợ của cái skill 3 này nữa này. Quá kinh khủng luôn. Mọi người hãy nhớ nha, cái skill 4 này nó tăng cái sát thương cho đòn chí mạng, bao gồm cả là đòn tấn công thường lẫn chí mạng kỹ năng mọi người nhá. Thậm chí con này nó còn bá đạo hơn cả con Madame luôn. Madame mà chỉ có crit skill thôi, mà thằng này nó crit luôn cả cái bắn thường nữa. Quá tử. Mình đang tưởng tượng trong đầu là về cái cảnh sau này những con Katyusha của cá voi ấy. Một là nó gửi AG, một cái meta AG đang rất là hot hiện nay đấy là MBT, bộ binh và Katyusha. Hai nữa là nó hoàn toàn có thể đánh theo kiểu Katyusha sát thủ luôn. Quá kinh khủng. Quả này mà nó nộ một phát hay nó bắn thường crit một phát thì đúng thật là một phát một xe, một hit một xe luôn.
Nói thật, cái vị tướng này của Lilith tung ra nó thật sự là nó lạm phát chỉ số đến mức kinh khủng luôn ấy. Sát thương chí mạng mà nó lên tận 90%, đỡ làm sao được mọi người. Rồi nhá, nãy giờ mọi người thấy thắt xương to rồi không? Đây bây giờ mới đến một cái skill mà nó làm nên cái sự tởm lợm của con này này. Đây mọi người thấy chưa? Skill thức tỉnh này, nó tăng cái kháng sát thương của kỹ năng nhận vào đi 55%, tăng tốc độ di chuyển lên 10%, và khi bắt đầu combat thì là đơn vị sẽ nhận được một lớp khiên có trị giá lên tận 4.000 trong vòng 20 giây, và kích hoạt một lần mỗi 60 giây. Thế là như vậy là bây giờ là chỉ có trống có 40 giây là nó không có khiên. Khi mà nó lên lên nòng nó bắn một phát là nó bốc thêm được một lớp khiên 4.000 trong vòng 20 giây mọi người. Không thể đỡ nổi. Mình đang không thể hiểu nổi sao Lilith lại ra một cái sĩ quan nó bá đạo như thế này luôn. Đây là một cái sĩ quan thức tỉnh, một skill thức tỉnh dành riêng cho các đơn vị Katyusha, pháo binh, pháo chống tăng. Nãy là đam to rồi đúng không? Và bây giờ có thêm một cái bùa hộ mệnh, như là một cái khuyên 4.000, thật sự luôn. Như lúc này đây là mình đang mường tượng trong đầu là đúng cái vị sĩ quan nó sinh ra để dành cho Katyusha. Mình khẳng định luôn, Lilith tập trung nhất cái vị sĩ quan Silent Thunder này là dành cho Katyusha, với bộ skill không thể hoàn hảo hơn được. Và mình tin chắc rằng trong thời gian sắp tới thì Katyusha nó sẽ chính thức thành một con sát thủ trên chiến trường luôn, với một cái lực sát thương quá ảo. Thế thì không biết ý kiến của mọi người như thế nào ạ? Nếu như mà xét cho pháo binh thì sao? Với 4.000, tất nhiên là cái lượng sát thương này khi mà gặp một cái AG pháo binh đã lên nòng thì chắc chắn khuếch đại sát thương rất là khủng rồi. Thế nhưng mà mọi người nghĩ sao? 4.000 tức là có thể chống ném bom rất là tốt đúng không mọi người? Thế liệu pháo binh có quay trở lại nhiều với cả cái vị sĩ quan này không? Cá nhân mình thì mình nghĩ là không, bởi vì mình nói thật với các bạn là để mà thức tỉnh được cái vị sĩ quan quầy rượu này thì không phải ai cũng thức tỉnh được. Thế nên là bảo là một số cá voi nó có thể đưa pháo trở lại thì nghe nó hơi hơi sai sai. Mình vẫn nghĩ là đây là chắc chắn ý đồ của Lily là đang đẩy mạnh cái beta Katyusha lên một tầm cao mới. Đúng, đúng sinh ra là cặp với cả Madame luôn. Đấy, mà mình đã có một clip hướng dẫn rất là chi tiết về cái meta sử dụng AG là MBT, bộ binh và Katyusha này mọi người hoàn toàn có thể xem lại nhé. Những cái dấu hiệu gần đây là Lilith đang đẩy mạnh cái meta lên rất là nhiều. Với những cái lý do vì sao, cách triển khai như thế nào, học skill như thế nào, mọi người hoàn toàn có thể lục lại nhé. Mình sẽ để clip dưới phần mô tả cho mọi người nhé. Vâng, đến đây thì mình chắc chắn luôn là nó hợp nhất với cả Madame. Không thể có sự lựa chọn nào tốt hơn được. Ở đây thì mình sẽ không đưa ra cái sự lựa chọn kết hợp cùng với cả Silent Thunder với một sĩ quan miễn phí, bởi vì mình nghĩ là đối với cả một người chơi mà có thể thức tỉnh sớm cái vị tướng quầy rượu này thì chắc chắn là boss rồi, và boss thì chắc chắn đã có sẵn những cái vị tướng như Madame các thứ rồi, nên mình sẽ không nói sĩ quan free nữa mọi người nhé. Còn mọi người muốn muốn có cái sĩ quan free kết hợp cùng anh chàng này thì chờ khoảng 1 năm rưỡi đến 2 năm sau mình sẽ làm cho nhá. Đúng mọi người. Vâng, thì mọi người đã thấy là bây giờ mọi người càng cái thấm thía cái câu mình đã nói là Lilith đang lạm phát chỉ số rất là cao, và các sĩ quan thế hệ sau bao giờ cũng có một cái chỉ số sát thương cao hơn rất là nhiều so với các sĩ quan thế hệ trước. Đây là một cái sự bất ngờ lớn của mình khi mà đọc cái bộ skill của vị sĩ quan thần sấm vô thanh này. Không biết là ý kiến nãy giờ của mọi người khi cảm nhận cái bộ skill quá bá đạo của anh chàng này thì nó như thế nào?
bộ skill công thủ toàn diện và đột biến luôn. Nó không thể bá đạo hơn được. Đầu tiên thì chắc chắn rồi, các cá voi nếu có điều kiện thì mình khuyên đây là một sĩ quan chắc chắn sẽ phải lên, mà nó sẽ cực kỳ hot trong meta sắp tới. Một thời gian tới thì mọi người sẽ thấy là Katyusha nó thực sự thành một con quái vật. Chỉ có một Katyusha nó lên mà nó bắn được anh em một phát mà nó chí mạng một cái thôi là anh em bốc hơi luôn. Quá là kinh khủng đi. Đối với pháo thì mình nghĩ là nó cũng sẽ rất là mạnh. Thế nhưng mà nó cái sự, gọi là, cái sự đột biến nó không thể bằng Katyusha được. Với cái bộ skill như thế này đấy, nó tăng cả 10 bật tốc độ chạy nữa. Thế thì còn đối với cả anh em, cái chay free to play thì sao? Thế thì mọi người sẽ có 2 câu hỏi. Đấy là câu hỏi đầu tiên là nếu như đầu tư học một skill trong số 3 cái skill của anh chàng này thì mọi người sẽ học skill nào? Mọi người hãy comment cho mình ý kiến xuống bên dưới nha. Chúng ta cùng nhau thảo luận, trao đổi với nhau. Thế thì để đầu tiên thì mình nghĩ là tôi hãy lướt qua một vòng 3 cái skill này để mọi người nhìn lại nha. Quan điểm của mọi người như thế nào? Skill 3 này, skill 2 này, đúng không ạ? Thế thì không biết anh em đã lựa chọn xong chưa? Thì sau đây thì mình sẽ nêu quan điểm của mình. Đối với quan điểm của mình sau khi nghiên cứu cái bộ skill của cái vị sĩ quan Silent Thunder này ấy, thì mình sẽ chọn, nếu mà đầu tư mình sẽ đầu tư skill 3 này, giảm đi 12,5% thời gian tung skill chứ không phải là skill 4 này. Mọi người nghĩ sao? Bởi vì là cái skill 4 này ấy, là nó chỉ dành cho các đơn vị pháo binh thôi. Thế nên là trong tất cả các cái bộ skill của pháo binh mà liên quan đến chí mạng ấy, thì anh em phải biết là rõ ràng anh em phải có chí mạng thì cái hiệu ứng tăng cái sát thương chí mạng nó mới có tác dụng, đúng không ạ? Thế nên là cái skill 4 này ấy, nó sẽ chỉ dùng cho anh em nào mà có sẵn madam rồi thôi. Đây còn cái skill 3 này, một skill rất là bá đạo luôn này. Nó giảm đến tận 12,5 thời gian tung skill và bonus thêm cái 10% tỷ lệ chí mạng cho đòn đánh thường và đòn skill nữa. Đây là một cái skill mà có thể học với tất cả mọi đơn vị luôn. Xe tăng, bộ binh. Đúng không ạ? Thế bây giờ mình đã bảo đến là anh em nông dân rồi. Và anh em nông dân mà có sẵn madam rồi thì nói chuyện làm gì? Nếu như anh em có madam rồi thì mọi người chơi pháo. Đây, nếu như mọi người có madam rồi thì mọi người hoàn toàn có thể hướng đến cái skill 4. Nhưng mà nó rất kén người chơi đấy. Không phải ai cũng có sẵn madam ở trong cái kho tướng của mình đâu. Đây, với hai cái skill này thì mọi người hoàn toàn có thể nghĩ đến cái việc học skill 4. Skill 4 của cái vị tướng này nó sẽ chỉ phù hợp khi mà đi cùng madam thôi. Hãy nhớ cái điều đấy nhé. Chứ mọi người, nếu mọi người không có madam thì đừng có học. Còn đây, sắp tới là mình có một cái tài khoản bộ binh mà mình cũng sắp thức tỉnh lãng tử rồi, và tiếp theo chắc chắn mình sẽ lên skill này. Một skill rất bá đạo luôn, nó rất là mạnh đó mọi người. Skill này nói thật với mọi người chứ khi mà lắp vào bộ binh thì nó hơi bị mạnh luôn đấy, cực kỳ khủng khủng luôn. Và câu hỏi thứ hai là khi mà anh em cày chay đầu tư khoảng 1,5 năm đến 2 năm thức tỉnh vị tướng này thì liệu mọi người có sợ là sau này out meta không? Mọi người có nhớ cái clip mà mình phân tích những cái vị tướng nào mà không bao giờ out meta không? Thế mọi người đoán xem cái vị tướng này có out meta không? Mình có thể nói luôn này, cái vị tướng này sẽ không bao giờ out meta được. Bởi vì nó giống như con Phượng Hoàng ấy. Mọi người có thấy không? Nó là một cái con mà có cái gọi là công thủ toàn diện. Và rõ ràng mọi người đã thấy từ Madame này cho đến là Silent Thunder, cái xu hướng thiết kế các vị sĩ quan pháo binh tiếp theo của Lilith nó đang đẩy cái việc chí mạng cho đòn tung skill. Thế nên là mình tin rằng các sĩ quan pháo binh thế hệ tiếp theo chắc chắn sẽ có cái hiệu ứng này.
Và mọi người đã biết là con Phượng Hoàng nó chỉ tăng 50% sát thương chí mạng mà nó sống đến tận bây giờ luôn. Mà cái con này nó còn tăng đến 90%. Thế nên là mình nghĩ sau này cái vị tướng này nó kết hợp với những cái vị sĩ quan pháo binh thế hệ tiếp theo có những cái đòn hiệu ứng tăng chí mạng nữa thì mình nghĩ nó lại càng bá đạo hơn nữa. Nếu thích cái clip này hay hãy cho mình một like và subscribe mọi người nhá. Xin chào mọi người.